Chào mừng các bạn đã quay trở lại với tập truyện ngắn Cuộc sống phần 53. Thế giới này sẽ ra sao nếu thiếu đi những bóng hồng? Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng ngày 8 tháng 3 không chỉ là dịp để gửi trao những đóa hoa hay những món quà rực rỡ, mà còn là khoảnh khắc để chúng ta cùng nghiêng mình trước sức mạnh, lòng bao dung và những nỗ lực phi thường của phái đẹp. Mỗi người phụ nữ là một bản nhạc duy nhất, có lúc dịu dàng như phím đàn piano, có khi kiên cường như nhịp trống hào hùng. Hôm nay, hãy cùng chúng tôi lắng nghe 5 câu chuyện nhỏ, 5 mảnh ghép về những đóa hồng không bao giờ phai sắc. Những câu chuyện này có thể bạn đã từng bắt gặp đâu đó trong đời, hoặc biết đâu, bạn sẽ thấy chính hình bóng mình trong đó. Hãy cùng bắt đầu hành trình tìm kiếm nguồn cảm hứng ngay sau đây. Truyện ngắn Cuộc sống phần 53, câu chuyện 261-265, câu chuyện 261, đóa hồng không phai. Một câu chuyện xúc động về sức mạnh thầm lặng nhưng vĩ đại ẩn chứa trong trái tim của một người mẹ. Tại một thị trấn nhỏ đầy bụi bặm, Clara là một bà mẹ đơn thân phải làm 2 công việc vất vả để nuôi cô con gái nhỏ Lily. Mỗi tối trở về nhà, dù đôi mắt mỏi mệt, Clara vẫn luôn dành cho con một nụ cười rạng rỡ nhất. Một ngày nọ, Lily hỏi: "Ê mẹ ơi, sao mẹ có thể mạnh mẽ như vậy khi mọi thứ đều khó khăn?" Clara lấy một bông hồng nhỏ đã héo từ trong bình và nói: Nhìn bông hoa này đi Lily. Nó đã sống sót qua cơn bão đêm qua. Nó có vẻ mệt mỏi, nhưng nó không bao giờ buông rời bộ rễ của mình." Bà giải thích rằng làm phụ nữ không phải là không bao giờ biết đau, mà là có đủ bao dung để mang theo nỗi đau đó mà vẫn nuôi dưỡng thế giới xung quanh. Nhiều năm sau, khi trở thành một bác sĩ thành đạt, Lily nhận ra mẹ mình chính là đóa hồng kiên cường nhất mà cô từng biết. Bài học truyền cảm hứng: sức mạnh của người phụ nữ không đo bằng những trở ngại mà họ tránh được, mà bằng sự điềm tĩnh và lòng kiên cường khi vượt qua chúng. Đừng bao giờ đánh giá thấp một người phụ nữ sở hữu trái tim ấm áp, nhưng mang ý chí bằng thép. Câu chuyện 262, người kiến trúc sư của những ước mơ. Một câu chuyện về việc phá vỡ những rào cản xã hội và lòng can đảm để theo đuổi đam mê thực sự. Elena lớn lên ở một ngôi làng nơi những cô gái thường được định sẵn là lấy chồng sớm và chăm sóc gia đình. Nhưng đôi mắt Elena luôn hướng về những vì sao và cấu trúc phức tạp của những cây cầu trong sách ảnh. Kỹ sư là nghề của đàn ông, hàng xóm thường xì xào như vậy. Elena không tranh cãi, cô lặng lẽ học tập dưới ánh đèn dầu leo lắt mỗi đêm. Cô đối mặt với vô số lời từ chối từ các trường đại học và công ty, nhưng tinh thần cô chưa bao giờ lung lay. Cuối cùng, cô trở thành kiến trúc sư trưởng của cây cầu lộng lẫy nhất thành phố. Ngày khánh thành, cô không chỉ đứng trên một công trình bằng thép và bê tông, cô đang đứng trên cây cầu được xây từ chính những rào cản mà mình đã phá vỡ. Cô chứng minh rằng vị trí của phụ nữ là bất cứ nơi nào họ mơ ước được đặt chân đến. Bài học truyền cảm hứng: thế giới có thể cố gắng đặt ra giới hạn cho bạn, nhưng hoài bão của bạn mới là thứ quyết định đường chân trời. Làm phụ nữ nghĩa là có đủ dũng cảm để viết lại kịch bản cuộc đời và xây dựng cây cầu dẫn đến vận mệnh của chính mình. Câu chuyện 263, tiếng vọng của lòng can đảm. Một câu chuyện về sức mạnh của việc tìm thấy tiếng nói riêng và tầm ảnh hưởng của sự dẫn dắt thầm lặng. Tại văn phòng, Maya luôn bị coi là cô gái trầm lặng. Trong các cuộc họp, cô thường kiên nhẫn lắng nghe khi những người khác hò hét để khẳng định bản thân. Một ngày nọ, một dự án quan trọng gặp phải sai lầm nghiêm trọng mà không ai nhận ra. Tim đập liên hồi, nhưng Maya đã đứng dậy và phát biểu. Giọng cô không lớn nhất, nhưng lý lẽ của cô là không thể phủ nhận và tầm nhìn của cô vô cùng sáng suốt. Cả căn phòng rơi vào im lặng. Sự thấu đáo của cô không chỉ cứu vãn dự án khỏi thất bại mà còn thay đổi cả định hướng của công ty. Cô nhận ra rằng mình không cần phải la hét để trở nên quyền lực, cô chỉ cần đủ can đảm để nói lên sự thật. Bài học truyền cảm hứng: im lặng không phải là yếu đuối, đó thường là một kho tàng của sức mạnh và trí tuệ. Khi một người phụ nữ tìm thấy tiếng nói của mình, cô ấy không chỉ thay đổi một cuộc trò chuyện, cô ấy thay đổi cả thế giới. Câu chuyện 264, lần nở hoa thứ hai. Một cái nhìn đầy cảm hứng về việc không bao giờ là quá muộn để một người phụ nữ theo đuổi đam mê đã lỡ hẹn. Sarah dành 30 năm để làm một người vợ và người mẹ hoàn hảo, luôn ưu tiên nhu cầu của mọi người lên trên bản thân. Ước mơ trở thành họa sĩ chuyên nghiệp của cô bị cất kín trên gác mái bụi bặm, ẩn trong những cuốn sổ phác thảo đã ố vàng. Khi các con khôn lớn và rời tổ, sự im lặng trong căn nhà trở nên đáng sợ. Thế nhưng, thay vì để mình mờ nhạt đi, Sarah quyết định nở hoa một lần nữa.
Ở tuổi 55, cô đăng ký vào trường nghệ thuật. Mọi người xì xào rằng cô đi quá già để bắt đầu lại. Sarah chỉ mỉm cười và tiếp tục vẽ. 2 năm sau, buổi triển lãm cá nhân của cô đã cháy vé ngay trong đêm đầu tiên. Cô đã chứng minh rằng ngọn lửa hoài bão của người phụ nữ không bao giờ tắt, nó chỉ chờ thời điểm thích hợp để bùng cháy mạnh mẽ. Bài học truyền cảm hứng, tuổi tác chỉ là một con số, và ước mơ của phụ nữ thì không có ngày hết hạn. Bạn có quyền tái định vị bản thân ở bất kỳ giai đoạn nào của cuộc đời. Lần nở hoa thứ hai có thể chính là lần rực rỡ và sống động nhất của bạn. Câu chuyện 265, khu vườn của lòng trắc ẩn. Câu chuyện này minh họa cách mà sự lãnh đạo thầm lặng của một người phụ nữ có thể hàn gắn và kết nối cộng đồng. Bạn đã bao giờ sống ở một nơi mà hàng xóm chỉ là những người xa lạ chưa? Đó là thực tế ở một khu phố, cho đến khi Sophie xuất hiện. Cô ấy nhìn thấy một mảnh đất trống trải, bị lãng quên và quyết định trồng một khu vườn. Ban đầu, mọi người chỉ đi ngang qua, phớt lờ công sức của cô. Nhưng rồi, một điều gì đó tuyệt vời bắt đầu nảy nở, và đó không chỉ là cây cối. Một người hàng xóm lớn tuổi, thấy cô ấy vất vả một mình, đã ra giúp cô ấy xới đất. Không lâu sau, một luật sư bận rộn bắt đầu mang những gói hạt giống đến trên đường về nhà sau giờ làm việc. Dần dần, mảnh đất trống trải biến thành một khu vườn cộng đồng sôi động. Nó trở thành nhiều hơn chỉ là một nơi để trồng rau. Nó là một nơi trú ẩn, nơi mọi người từ mọi tầng lớp xã hội kết nối với nhau. Những rào cản xã hội từng sừng sững bắt đầu sụp đổ giữa những chồi non xanh mướt và những bông hoa nở rộ. Một ngày nọ, một cơn bão lớn quét qua thị trấn. Nhưng lần này, mọi người không trốn sau những cánh cửa khóa kín của mình nữa. Nhờ những mối liên kết được hình thành trong khu vườn, họ vội vã giúp đỡ lẫn nhau, thăm hỏi hàng xóm và cùng nhau khắc phục thiệt hại. Sophie không chỉ vuông trồng một khu vườn, bà còn nuôi dưỡng một gia đình. Bà đã cho mọi người thấy rằng lãnh đạo không phải lúc nào cũng ồn ào hay độc đoán. Đôi khi, chính sức mạnh thầm lặng và lòng trắc ẩn mới là điều gắn kết mọi người, tạo nên cảm giác thuộc về nơi mà trước đó không hề có. Lòng trắc ẩn của người phụ nữ có thể là mảnh đất màu mỡ nhất để hy vọng và sự đoàn kết nảy nở. Và đó chỉ là một câu chuyện về sức mạnh phi thường của phụ nữ. Chúng ta đã nói về một người mẹ kiên cường, một kiến trúc sư phá vỡ rào cản, một tiếng nói vì công lý, một người mơ mộng không bao giờ bỏ cuộc. Và giờ đây, những bàn tay hàn gắn cộng đồng. Những câu chuyện này chứng minh rằng vẻ đẹp thực sự của người phụ nữ không chỉ nằm ở bề ngoài, mà nằm ở sức mạnh kiên định và tình yêu thương mà bà chia sẻ với thế giới. Nhân ngày quốc tế phụ nữ này, chúng tôi muốn gửi những lời chúc tốt đẹp nhất đến những người phụ nữ tuyệt vời, những người chiếm một nửa thế giới. Mong bạn luôn tin tưởng vào sức mạnh của chính mình, tỏa sáng rực rỡ theo cách riêng và tiếp tục là những bông hoa rạng rỡ nhất trong khu vườn cuộc sống. Nếu những câu chuyện này chạm đến trái tim bạn, hãy nhấn thích video này, chia sẻ với người thân yêu và đăng ký kênh của chúng tôi để giúp chúng tôi lan tỏa thêm nhiều điều tích cực. Chúng tôi cũng rất muốn nghe ý kiến từ bạn. Người phụ nữ nào đã truyền cảm hứng cho bạn nhiều nhất? Hãy chia sẻ câu chuyện của cô ấy trong phần bình luận bên dưới để chúng ta cùng nhau tôn vinh những nhân vật tuyệt vời này. Cảm ơn bạn đã xem và ủng hộ nhiệt tình.